Gia đình 4 người vẫn ngồi quay quần mỗi tối như bao năm qua, bữa cơm vẫn đầy đủ, tiếng bắt đũa len keng, tiếng mẹ hỏi con, ăn no chưa con, tiếng bố bảo, mai dậy sớm học bài nhé. Nhưng từ lâu, những câu hỏi ấy chỉ còn là thói quen, không còn mang hơi ấm thật sự. Anh Huy về nhà lúc hơn 7 giờ, sau ca làm thêm ở công ty phần mềm, áo sơ mi nhăn nhúm, mắt thâm quần vì đi bất cốt đến khuya. Anh ngồi xuống ghế sofa, mở điện thoại ngay lập tức có thông báo từ group chat công ty, có tin nhắn từ sếp, có vài reel TikTok hài hước đồng nghiệp tác. Anh cười khẽ một mình, ngón tay lướt không ngừng. Chị An ngồi đối diện, trên tay là chiếc iPad đang xem drama Hàn Quốc, mắt chị dán chặt vào màn hình, tai nghe nhét một bên để vẫn nghe được tiếng con nếu gọi. Bé Minh Anh 8 tuổi ngồi ở bàn ăn còn sót lại, cầm điện thoại cũ của bố chơi game Roblox. Thằng bé cười lớn khi thắng ván, nhưng chẳng ai ngẩng lên hỏi con thắng gì mà vui thế. Tối ấy như mọi tối, không ai nói gì nhiều. Minh Anh đứng dậy chạy đến bên mẹ kéo tay. Mẹ ơi, hôm nay cô giáo khen con vẽ đẹp lắm, con được sao dán lên bảng đấy. Chị An gật gù, mắt vẫn không rời màn hình. Giỏi lắm con, để mẹ xem sau nhé. Thằng bé chờ một lúc thấy mẹ không nhìn, nó lặng lẽ quay về chỗ mở tiếp game. Lần này nó không cười nữa. Đêm khuya khi tắt đèn phòng ngủ, anh Huy và chị An nằm chung giường. Anh lướt Instagram, chị cuộn TikTok. Không ai hỏi hôm nay em mệt không, anh có chuyện gì vui ở công ty không. Họ vẫn ngủ cạnh nhau, nhưng khoảng cách giữa hai người giờ rộng hơn cả con đường ngoài kia. Đôi khi chị An nhìn trần nhà, nước mắt lăn dài mà không hiểu sao mình buồn. Anh Huy cũng vậy, đôi lúc anh nghĩ mình còn yêu vợ không, hay chỉ còn quen với việc có người bên cạnh. Rồi một tối thứ Bảy, mọi thứ vỡ òa. Minh Anh bị sốt cao, nằm co ro trên sofa. Chị An chạy đi lấy thuốc, anh Huy vẫn ngồi đó, điện thoại trên tay. Thằng bé thều thào, bố ơi, bố ôm con được không, con lạnh. Anh Huy giật mình buông điện thoại xuống. Lần đầu tiên sau bao tháng, anh thật sự nhìn vào mắt con. Đôi mắt bé Minh Anh đỏ hoe, không phải vì sốt mà vì nó đã quen với việc gọi mà không được đáp lại. Anh ôm con vào lòng, cảm giác nhỏ bé run run trong tay khiến tim anh thắt lại. Chị An đứng ở cửa bếp, tay cầm cốc nước ấm, nhìn cảnh ấy mà nước mắt rơi. Đêm đó sau khi con ngủ, hai vợ chồng ngồi ở ban công không điện thoại. Chị An khẽ nói, em sợ lắm anh ạ, sợ một ngày nào đó mình vẫn ở đây, vẫn gọi nhau là vợ chồng, nhưng thật ra đã mất nhau từ lâu rồi. Anh Huy im lặng hồi lâu rồi nắm tay vợ. Anh xin lỗi, anh không nhận ra mình đã để cái màn hình chen vào giữa. Anh không muốn mất em, mất con. Họ không hứa hẹn gì to tát, chỉ bắt đầu từ những việc nhỏ. Tắt điện thoại trong bữa tối, dành 30 phút mỗi tối ngồi nói chuyện thật sự về ngày hôm nay, về những điều buồn vui. Họ tạo góc không màn hình ở phòng khách, nơi chỉ có sách, cờ vua và những cái ôm. Minh Anh bắt đầu kể chuyện trường lớp nhiều hơn, cười nhiều hơn và ít chơi game một mình hơn. Không phải mọi thứ thay đổi ngay lập tức, vẫn có những tối anh Huy vô thức cầm điện thoại, vẫn có lúc chị An mệt mỏi muốn trốn vào drama, nhưng họ nhận ra và họ cố gắng, vì họ biết gia đình không chết vì thiếu tiền, không chết vì cãi vã to tiếng, nó chết dần vì những lần không nhìn nhau, không lắng nghe nhau. Và trong một buổi tối mưa, khi cả nhà ngồi ăn kem chung một hộp, Minh Anh reo lên, con thích thế này nhất, không ai cầm điện thoại hết. Anh Huy nhìn vợ, chị An mỉm cười, tay đang chặt tay nhau dưới gầm bàn. Khoảng cách vô hình ấy cuối cùng cũng bắt đầu tan ra từng chút một nhờ những ánh mắt thật sự nhìn nhau trở lại.